Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lúc đầu chỉ là một trận mưa lớn, không ai quan tâm, nhưng không ai ngờ. Sau đấy thời tiết bỗng trở nên rất lạnh, theo bão tuyết và lốc xoáy nhanh chóng quét qua. Nhiệt độ âm 70 độ ở bộ Bắc bán cầu. Điện nước không có, nguồn cung cấp khan hiếm và tất cả chỉ mới bắt đầu. Cuối tháng 3, nhiệt độ ngoài trời là 33 độ. Cảm giác ấm áp thật dễ chịu. Chỉ có bà già đang phơi nắng dưới tòa nhà văn phòng, nhăn mày lo lắng vội vàng ăn trưa xong. Đi mua áo phao. Tháng 3 nóng thế này, sợ là chuyện xấu, đáng tiếc không ai để ý đến lời nói của bà. Ngày mai là cuối tuần, các đồng nghiệp hẹn đi dã ngoại. Thức ăn đều đã chuẩn bị xong, đặt trong hộp đựng. Tôi còn một số việc phải hoàn thành, để ngày mai có thể hoàn toàn thư giãn, vì vậy đã ở lại làm thêm giờ. Khi chuẩn bị đi pha một tách cà phê thì tôi bị cảnh tượng bên ngoài cửa sổ làm cho kinh ngạc. Đã 8 giờ tối rồi. Trời không những không tối, ngược lại còn biến thành một màu đỏ sẫm, giống như vết màu ố bị che khuất bởi sương mù. Kỳ lạ và u ám. Tôi lấy điện thoại ra, mới phát hiện các đồng nghiệp đã nói chuyện trong nhóm rất lâu rồi. Hôm nay có vẻ không bình thường lắm. Các cậu đã xem dự báo thời tiết chưa? Ngày mai trời mưa phải không? Lúc này vẫn là 30 độ, trời nắng to. Giờ bên ngoài cửa sổ đã lên gió rồi, cây cối bị cuốn theo. Mặc áo cộc tay thật sự hơi lạnh. Tôi vừa định đi xem dự báo thời tiết, đột nhiên sấm sét vang lên khắp bầu trời. Tôi suýt nữa thì vứt điện thoại đi. Đó có phải là sấm chớp không? Tôi đang đứng trên tầng 19, nhìn bầu trời phía xa như bị xé toạc. Trong lòng lặng lẽ dâng lên một cảm giác sợ hãi. Rất nhanh sau khi sấm sét lớn qua đi là mưa lớn. Gió mạnh cuốn mưa điên cuồng đập vào kính. Tôi nhanh chóng đóng chặt cửa sổ công ty. Nước mưa làm ướt mặt tôi. Nhiệt độ theo thời gian thực của dự báo thời tiết vào lúc này hiển thị là 16 độ. Tối nay ở lại công ty đã. Chờ mưa tạnh rồi nói sau, nhưng lúc đó tôi không hề biết. Trong vòng mấy tháng tới, tôi không thể rời khỏi công ty. Các đồng nghiệp đã rời công ty trước khi tan làm, có rất nhiều người không thể quay lại. Tôi bị đánh thức vì lạnh. Khi tôi thức dậy, tôi thấy mình đang nằm trên ghế sofa, mở điều hòa không khí, cả người co lại thành một khối, tay chân lạnh cóng. Trên cánh tay nổi một lớp da gà, nhìn điện thoại phát hiện giờ mới 30 sáng, nhiệt độ đã giảm xuống 12 độ, mưa vẫn không ngừng. Tiếng mưa liên tục vang lên hơn nửa đêm, làm cho thính giác của tôi gần như tê liệt. Thỉnh thoảng lại có một tia sét, sẽ hết đám mây đen này đến đám mây đen khác. Tôi một mình ngồi trong phòng nghỉ của công ty, sợ hãi. Mưa lớn này không biết khi nào mới dừng lại. Công ty trống rỗng không người. Tôi đi đến bên cửa sổ và nhìn xuống. Trên đường không có xe. Cơn mưa càng lúc càng gấp gáp và dữ dội. Tầng 1 của văn phòng đã bị ngập, may mà trời sắp sáng rồi. Tàu điện ngầm bắt đầu hoạt động lúc 5 giờ sáng. Lấy điện thoại ra, tôi mới phát hiện trạm tàu điện ngầm ngừng hoạt động vì bị ngập. Tôi tưởng đó chỉ là thời tiết chuyển lạnh, nhưng cơn mưa này lại gây ra lũ lụt. Giao thông gần như bị tê liệt, nhiều nơi ngừng hoạt động, trường học đóng cửa, khiến tôi bị mắc kẹt trong công ty. Nhiệt độ thời tiết thấp như này không biết sẽ kéo dài bao lâu. Tôi biết tôi không thể ngồi chờ chết. Ít nhất, tôi không thể bị chết cóng và chết đói trong tình huống này. Tôi lục tìm 5 thùng nước uống và 1 thùng cà phê hòa tan, 1 thùng mì gói và 1 hộp lẩu tự sôi, cùng tất cả các loại đồ ăn nhẹ nhỏ. Thậm chí còn tìm cả chăn lông vũ và áo lông vũ. Tôi đã lục soát mọi ngóc ngách của công ty. Ngay cả văn phòng ông chủ cũng bị tôi lục soát. Tôi đem những vật tư thu thập được, tất cả đều chuyển đến phòng nghỉ. Lúc đó tôi cũng không ngờ, nhờ những thực phẩm này, tôi đã sống sót vượt qua ngày tận thế. 2 ngày sau, mưa lớn biến thành mưa đá. Cửa sổ tầng 19 bị đập vỡ. Sau trận mưa đá, nhiệt độ giảm xuống âm 30 độ. Mấy ngày mưa tầm tã thì đã bị đóng trên băng khô. Một trận bão tuyết lặng lẽ đến. Mấy ngày rồi, chưa thấy bầu trời trở lại bình thường. Lúc trước là một mảnh tối tăm, bây giờ là một màu trắng xóa. Nhìn lâu rồi, cảm giác như bản thân đều bị hút vào trong đó. Trong thời tiết khắc nghiệt này, vô số người già và trẻ em bị ốm phải nhập viện. Ngoài ra còn có nhiều thương vong xảy ra do tai nạn. Nghe nói bệnh viện đã quá tải rồi. Ngay cả hành lang cũng không nhét được thêm nữa. Nhà tôi thuê cách công ty khoảng cách 3 trạm. Nhưng tàu điện ngầm đã bị tê liệt. Với thời tiết khắc nghiệt như vậy, nhà cho thuê ở tầng 1 của tôi chắc là cửa đều bị băng tuyết phủ kín rồi. Lúc này tôi bắt đầu cảm thấy may mắn. May mà mình bị kẹt. Công ty hiện vẫn đang cung cấp điện, mọi thứ đều bình thường. Máy điều hòa trong phòng nghỉ và máy sưởi hoạt động bình thường. Áo lông vũ tôi mặc lúc ăn lẩu tự sôi còn sẽ toát một lớp mồ hôi mỏng. Sau khi ăn uống xong, tôi ra khỏi phòng nghỉ.
mặc áo lông vũ đứng trước cửa sổ, chịu đựng gió thổi vào u âm, nhìn nhân viên sửa chữa trên cột điện thoại cách đó không xa, cùng màu trắng trên bầu trời. Quần áo lao động màu đỏ trên người anh ta đặc biệt dễ thấy, nhưng nhiệt độ bên ngoài đã lên đến âm 50 độ. Tôi chỉ đứng dựa vào cửa sổ, tôi cảm thấy gió đánh vào mặt rát buốt. Toàn thân đông cứng và tê liệt, đầu mũi đau nhức, không thể ngừng run rẩy. Bên ngoài vẫn đang gió lớn cấp 8 đến 9. Khi tôi lo lắng nhìn ra ngoài, hình bóng trên cột điện bị gió thổi rơi thẳng xuống đất. Tôi thốt lên. Anh ta đã rơi vào băng tuyết, bất động. Thời tiết cực lạnh chắc đã khiến anh ta đông cứng rồi. Rơi từ một nơi cao như vậy, thậm chí còn không nhìn thấy máu. Tôi nghi ngờ anh ta đã mất mạng trước khi rơi xuống. Tuyết vẫn chưa ngừng rơi, nhanh chóng xóa sạch mọi dấu vết trên đường. Quay lại phòng nghỉ, tôi đi tìm tất cả các thiết bị điện trong văn phòng. Tất cả đều đã ngừng hoạt động rồi, mất điện rồi. Tuyết có thể chỉ là khởi đầu. Xong phim rồi, nhiệt độ giảm mạnh, không có xu hướng dừng lại. Khi hệ thống điện bị tê liệt hoàn toàn, chờ đợi tôi chỉ có một con đường chết. Điện thoại của tôi bị tắt do nhiệt độ thấp. Sau khi khởi động, tôi mở WeChat, phát hiện rất nhiều người trong số họ đang ở trong nhóm nhắc tên tôi. Tiểu Hy, cậu không sao chứ? Hình như mọi nơi đều bị cắt điện rồi. Trong ngăn kéo của tôi có một hộp sưởi. Cậu cứ dùng trước đi. Tôi cũng có. Tôi có máy sưởi tay đã sạc đầy. Cảm ơn, tôi vẫn còn một hộp miếng dán giữ nhiệt. Các bức tường của phòng khách được trang bị vật liệu cách nhiệt. Cậu vào đó đi, tôi mua một hộp lẩu tự sôi. Gửi chuyển phát nhanh ở sảnh tầng 1. Cậu đi lấy đi. Nhìn họ lo lắng. Đầu mũi tôi chua xót, mắt nóng lên. Thời gian không đợi tôi, công ty chúng tôi ở tầng 19. Mặc dù giờ đã qua cuối tuần, cộng với việc vừa đói vừa lạnh suốt nhiều ngày, cả tòa nhà có thể đã không còn ai. Nhưng vì nhiều nguyên nhân, có lẽ tôi không phải là người duy nhất bị mắc kẹt trong công ty. Tôi cảm ơn họ trong nhóm WeChat. Sau đó bắt đầu tìm kiếm đồ dùng sưởi ấm và nước, quần áo, giày dép và bật lửa, thậm chí tất cả các tài liệu giấy và sách. Nếu thật sự rơi vào hoàn cảnh cực lạnh, có lẽ tôi có thể phải dùng lửa để đốt sưởi, duy trì cuộc sống. Chỉ còn một vấn đề nữa. Tôi có nên đến sảnh tầng 1 xem không? Thu thập thêm một số thứ nữa. Tòa nhà trống không lại còn mất điện. Một mình đi 19 tầng cầu thang. Tôi thực sự sợ. Nhưng nếu không đi, ai biết ngày tận thế này sẽ kéo dài bao lâu. Tôi hạ quyết tâm, mặc áo lông vũ dày nhất, lại mang theo một con dao trái cây để tự vệ, khóa cửa phòng lại. Sợ hãi đi xuống lầu. Hành lang vốn đã lạnh lẽo, bây giờ càng lạnh thấu xương. Cả người tôi như sắp đông cứng lại. Vừa rẽ xuống góc tầng 16, một cơn gió lạnh dữ dội cuốn theo băng tuyết, đập mạnh vào mặt tôi. Không biết khi nào thì cửa sổ đã bị đóng băng rồi nứt vỡ. Lúc này gió lùa qua vết nứt. Không biết là gió tuyết hay vụn thủy tinh. Cứ như vậy thổi vào mặt tôi, một cơn đau dữ dội ập đến. Cơ thể cứng đờ của tôi không kịp phản ứng, bị lật úp xuống đất, ngã xuống cầu thang. Trên người cứng đờ, cho dù lăn xuống cũng không cảm thấy đau. Nhưng khi tôi lăn xuống, đập đầu vào cầu thang, cơn đau dữ dội làm mắt tôi đen ngòm, như muốn ngất đi. Lúc này tôi cảm thấy có chất lỏng chảy xuống từ trán. Mùi máu. Nếu ngủ quên chắc chắn sẽ bị chất cóng ở đây. Cửa sổ bị nứt, vẫn đang lấp đầy băng tuyết vào hành lang. Chỉ trong chốc lát, trên người tôi đã phủ một lớp băng mỏng. Tuyết bên trong không giống như tôi thường nghĩ, mà lẫn cùng đá vụn, lạnh và cứng. Vết thương trên trán nhanh chóng bị tuyết đóng băng. Tôi cố gắng đứng dậy, đau đến nước mắt chảy ra. Nhiệt độ quá thấp, da của tôi bị dính xuống đất. Tôi chỉ cử động nhẹ thôi, đã cảm thấy rất đau đớn. Tôi hạ quyết tâm, đứng dậy nhanh nhất có thể. Đúng như tôi nghĩ, cho dù đông lạnh đến tê liệt, nước mắt trong mắt vẫn nhanh chóng rơi xuống. May mắn là dường như không có vết thương nào nghiêm trọng hơn. Điều này cũng khiến tôi kiên định quyết tâm phải đi tìm kiếm vật tư. Lợi dụng nhiệt độ hiện tại vẫn chưa thể rớt chất tôi vịn tường khó khăn đi xuống. Lúc đầu còn tự động viên mình trong lòng, đến cuối cùng thì giống như một xác chết biết đi. Bước đi tê liệt. Cả tòa nhà nhộn nhịp trước đây, bây giờ im lặng. Tôi cảm thấy như mình đang ở trong một nhà xác khổng lồ. Nỗi kinh hoàng của ngày tận thế ngoài sự sống và cái chết còn có cô đơn. Tôi không gặp được ai khác. Cửa sảnh tầng 1 đã bị băng tuyết lấp kín, không ra được. Nhiệt độ cực lạnh khiến tôi bị cảm thấy có chút không chịu nổi nữa rồi. Nhưng tôi không dám dừng lại. Tôi sợ một khi dừng lại sẽ không thể di chuyển nữa. Bàn dài đặt hàng chuyển phát nhanh rất lộn xộn. Rất nhiều thứ đã bị cuốn trôi. Tôi tìm thấy một ít đồ ăn vặt,
một gói sô-cô-la, một hộp cà phê, có cả một thùng súng nước khoáng nữa. Nhưng tôi không đủ sức để bê lên lầu. Chỉ có thể từ bỏ các loại hàng lớn, lấy mấy thứ tương đối nhẹ. Nhưng điều làm tôi phấn khích là tôi còn tìm thấy cả một hộp glucose ở quầy lễ tân. Tôi dứt khoát lấy ra một chai. Bên trong đã đóng thành băng rồi. Không có cách nào khác, tôi tiện tay nhặt một cái túi trên mặt đất, đặt những gì mình tìm thấy vào. Lên lầu tốn nhiều sức hơn xuống lầu. Đến cuối cùng tôi không còn sức để đứng nữa. Bộ não gần như mất khả năng suy nghĩ. Chỉ có bản năng sinh tồn mới giúp tôi tiếp tục. Tôi đã dừng lại vài lần, tức ngực, trước mắt mờ ảo, cho đến khi tôi cảm nhận được sức gió từ cửa sổ vỡ trên tầng 16. Tôi mới tỉnh táo được vài phút. Sắp đến rồi. Sau đó lại phát hiện trong hành lang đổ đầy tuyết. Không nhiều như lúc nãy. Trong lòng tôi mơ hồ nghĩ, tuyết sắp ngừng rồi sao? Ý nghĩ này đã cho tôi rất nhiều can đảm. Cho dù hai tay bị đông cứng cũng không dừng lại. Tôi khó khăn đi đến trước cửa công ty. Ngay khi tôi chuẩn bị mở cửa, mắt cá chân bỗng nhiên bị thứ gì đó nắm chặt. Có một nỗi sợ hãi không thể che giấu bật ra. Tôi theo bản năng hét lên. Nhìn lại thì không biết từ đâu xuất hiện một người đàn ông lạ mặt. Lúc này đang nhìn chằm chằm vào tôi. Anh ta nằm trên đất và nắm lấy cổ chân tôi. Khuôn mặt đó xấu xí, môi nhợt nhạt và nứt nẻ. Âm thanh phát ra cũng khàn khàn, giống như một con quạ bay ra từ địa ngục, đưa thức ăn ra đây. Nếu không tôi sẽ rớt cô. Anh ấy chỉ mặc một chiếc áo thể thao cộc tay, cơ bắp trần đã không thể nhìn thấy màu da bình thường nữa. Cho đến khi nhìn thấy logo trên quần áo của anh ta, tôi mới nhận ra anh ta là chủ phòng gym trên lầu. Anh ta không phải là người tốt. Lúc đầu tôi còn làm thẻ ở chỗ anh ta, mời anh ta làm PT riêng. Tôi đã bị anh ta quấy rối, không ngờ lại oan gia lại hẹp. Gặp nhau vào lúc này, tôi hoảng sợ và sợ hãi. Nhưng tôi vừa leo lên tầng 19, mệt mỏi, mất sức, không phải là đối thủ của huấn luyện viên thể dục. Anh ta chắc chắn rằng tôi có đồ ăn. Vào thời điểm quan trọng giữa sự sống và cái chết, làm sao anh ta có thể dễ dàng buông tha cho tôi? Tôi bị anh ta kéo xuống, đầu gối đập mạnh xuống đất, suýt xoa đau đớn. Anh ta muốn nhân cơ hội bò dậy, muốn xông vào trong. May mà dù mạnh mẽ thế nào, mặc áo cộc tay rồi phải chịu lạnh mấy ngày, chắc cũng không có gì để ăn, cho nên sức chiến đấu đã giảm đi rất nhiều. Tôi không chút do dự rút ra con dao hoa quả, đâm thẳng vào mặt anh ta. Tranh thủ lúc anh ta ăn đau liền, vội vàng mở cửa và sau đó nhanh chóng khóa cửa. Anh ta bị nhốt ở bên ngoài. Tôi không phải chúa. Ngay tận thế như bây giờ, không ai biết bản thân có thể sống được bao lâu. Đối mặt với loại cặn bã như này, tôi sẽ không thương hại anh ấy. Làm ơn cho tôi chút gì ăn. Chuyện lần trước là lỗi của tôi, là tôi không đúng. Tôi không muốn chết, tôi lạnh quá. Tôi chỉ lạnh lùng nói với anh ta. Tầng 1 có bánh bao và nước đấy, nhưng liệu anh ta có sống được không? Thì phải xem mạng của anh ta. Cửa kính dày của công ty, sử dụng kính chống đạn của ngân hàng, không thể bị vỡ. Tôi không để ý đến những lời cầu xin và chửi thề đằng sau lưng, quay mình trở lại phòng nghỉ. Không điện, không nước nóng. Tôi gần như không chịu nổi nữa rồi. Đây là ngày thứ 7 tôi bị mắc kẹt ở công ty. Điều hòa không khí từ lâu đã trở thành đồ trang trí. Tín hiệu 2G hiển thị trên điện thoại di động không ổn định. Nhiệt độ ngoài trời đã thấp tới âm 60 độ. Mặc dù các bức tường của phòng khách được trang bị vật liệu cách nhiệt, nhưng tất cả các chất lỏng cũng đã sớm bị đóng thành băng. Tôi cầm bật lửa, đốt một giấy trong một cái chậu. Ánh lửa đã lâu không thấy mang theo hơi ấm phả tới trên mặt. Tôi lập tức lấy ghế ra làm củi đốt. Khói đen bốc ra, mắt tôi khô và đau rát. Nước mắt chảy dài, tôi bịt mũi và miệng, khói bao trùm cả phòng. Tôi cũng sắp ngất rồi. Tôi ăn bánh mì. Sau khi ăn uống, tôi nhanh chóng trở lại ghế sofa trong phòng nghỉ. Tôi cuộn mình thật chặt trong chăn. Bão tuyết đã chuyển thành tuyết rơi dài, nhưng không có dấu hiệu dừng lại. Gió mạnh hơn. Nhiệt độ vẫn đang giảm. Theo như dự đoán từ chính phủ, trong vòng 48 giờ, nhiệt độ sẽ giảm xuống dưới âm 70 độ. Toàn bộ mạng lưới điện bị hư hỏng hoàn toàn. Hiện tại nhân lực và vật lực đều không đủ, gần như không thể khôi phục điện. Thảm họa đe dọa tính mạng con người. Mọi người không kịp chuẩn bị, chỉ trong một tuần, đã có vô số người già và trẻ em không chịu được đói lạnh, ra đi trong giấc ngủ. Những ngón tay cứng ngắc của tôi vất vả vuốt trên màn hình. Làm mới rất lâu rồi mới nhận được tin nhắn WeChat. Không có gì để ăn, uống hết nước rồi. Bây giờ tôi đang ăn tuyết. Tôi không nhìn rõ. Buồn ngủ quá, bây giờ không cần phải tăng ca nữa. Phía sau đấy là những lời hỏi han từ mấy đồng nghiệp khác. Nhưng cô ấy không bao giờ trả lời nữa. Tôi ôm chặt chăn. Một lần nữa cảm thấy may mắn vì mình đã không về phòng thuê. Trong nhóm có 36 người. Cho đến bây giờ tôi chỉ thỉnh thoảng nghe được tin của 19 người. Nửa tháng sau ngày tận thế, tuyết ngừng rơi nhưng nhiệt độ giảm xuống âm 90 độ. Trong nhóm chỉ còn lại 8 người vẫn đang báo bình an.
nhưng cũng chỉ là sống sót thôi. Sau khi tuyết ngừng rơi, sức gió tăng lên mức 12. Tiếng gió gào thét. Trên bầu trời không còn là tuyết bay, mà là tất cả các loại gỗ và quần áo. Trong phòng, cửa sổ kính đã xuất hiện một vết nứt nhỏ. Thức ăn của tôi đã dùng hết 2/3 rồi. Mạng bị ngắt hoàn toàn. Tôi hoàn toàn mất liên lạc với thế giới bên ngoài. Tôi không nhớ mình đã ngủ khi nào. Lúc mở mắt ra lần nữa đã là nửa đêm rồi. Trước mắt tối đen. Khi nào thảm họa thiên nhiên này mới kết thúc? Tôi thường nghe tiếng than khóc của con người, thậm chí là chửi rủa. Điều đó ít nhất cũng chứng tỏ con người vẫn có thể chống cự, nhưng bây giờ chỉ có thể buông xuôi. Tôi lặng lẽ lấy mấy món thức ăn còn lại của mình. Ước tính tối đa có thể chống chịu thêm 1 tuần nữa. Tất nhiên là nếu tôi không bị chất cóng trong tuần này. Tôi không biết bây giờ là ngày thứ bao nhiêu. Điện thoại không mở lên được nữa. Cũng may là thời tiết cực lạnh. Vết thương trên trán và tay tôi đều không bị viêm. Tôi không thể quan tâm hơn được nữa. Các loại giấy có thể tìm thấy, bàn ghế gỗ, tất cả đều bị tôi lấy ra đây, cắt nhỏ bằng dao gọt trái cây, đốt lên để sưởi ấm hết rồi. Tôi thậm chí còn nghĩ, nếu bị nhiễm độc carbon monoxide hoặc đơn giản là bị chết cháy, thì tôi sẽ không còn bị tra tấn nữa. Không biết là do cảm giác cơ thể của tôi đã mất rồi, hay là nhiệt độ đã ổn định hơn. Tôi luôn cảm thấy, nhiệt độ hiện tại hình như đã kéo dài rất lâu rồi. Ít nhất tôi vẫn còn sống như 1 tuần trước. Tôi tưởng đó là dấu hiệu của sự kết thúc. Nhưng thảm họa tiếp theo, suýt nữa thì rớt cho tôi. Hôm đó tôi trốn trong chăn lặng lẽ nhìn ra ngoài cửa sổ. Xa xa như có một tấm màn phủ xuống bầu trời. Tôi cứ tưởng mình bị ảo giác. Nhưng chẳng mấy chốc, tấm màn đó lại tiến đến gần hơn. Vô số đồ lặt vặt bị nó hút vào. Tôi chợt hiểu ra. Có lẽ là do bản năng sinh tồn. Tôi gần như quên rằng chân tôi đã bị đóng băng. Tôi thuận tay nắm lấy chăn và thức ăn trên người, chạy ra khỏi phòng nghỉ, trốn ở góc khuất nhất của công ty. Tai tôi nghe thấy tiếng kính vỡ. Sau đó là gió điên cuồng cuốn theo vô số đồ vật linh tinh, va chạm với nhau. Mặc dù tôi đã trốn ở một góc tương đối khuất gió, vẫn cảm thấy bản thân bị một lực hút mạnh kéo ra ngoài. Tôi nắm lấy khung cửa sau lưng. Các mảnh vụn linh tinh liên tục ập tới trên mặt. Đây là một cơn lốc xoáy dữ dội. Nếu tôi buông tay, rất có thể sẽ bị cuốn ra khỏi tầng 19. Tôi biết rõ, đây không phải là tôi đang tự dọa mình. Cánh tay tôi cố gắng nắm lấy khung cửa, không thể trốn được nữa. Ngay khi tôi chuẩn bị buông tay, mọi thứ cuối cùng cũng dừng lại. Tôi gục xuống đất. Trên mặt toàn là vết máu. Trước mắt là một mớ hỗn độn. Tôi nằm sấp rất lâu mới miễn cưỡng thở được. Cửa sổ kính bị nứt trước đó giờ đã vỡ tan. Không khí lạnh tràn vào. Điều này làm cho phòng nghỉ hoàn toàn mất tác dụng. Trong lòng tôi bỗng dâng lên một cảm giác buồn bã. Nếu không thì thôi vậy, đừng cố nữa, dù sao sớm muộn gì cũng chết. Tôi tưởng mình sẽ chết như thế này, giống như vô số người khác. Nhưng không. Trong lúc mê man, tôi nghe thấy từ phía xa xa truyền đến âm thanh. Tôi mơ hồ nghe được giọng nói quen thuộc. Tất cả đồng bào, xin hãy cố gắng. Hoạt động cứu người chưa bao giờ dừng lại, ngay cả khi khó khăn nhất. Tổ quốc cũng sẽ không từ bỏ bất kỳ công dân nào. Hãy cố gắng bảo vệ mạng sống của mình, kiên nhẫn chờ đợi, tin vào Tổ quốc. Chúng tôi vẫn đang trên đường, nhưng tôi dường như không thể đợi đến lúc đó nữa. Trong lúc nửa tỉnh nửa mê, tôi chợt nhận ra, đây là âm thanh phát ra từ radio. Lại qua một đêm nữa, tôi cảm thấy rất rõ ràng, tay chân của mình đã có thể hoạt động linh hoạt hơn một chút. Mặc dù vẫn rất lạnh nhưng tôi biết nhiệt độ đã bắt đầu tăng lên rồi. Nhưng tôi đã hết thức ăn rồi. Nhìn xung quanh, chỉ có nửa chai nước đá. Ngoài cửa sổ vẫn còn mờ mịt. Trời tối đen không thấy ánh mặt trời. Chỉ có tiếng kính vỡ của cửa sổ vẫn đang nhắc nhở tôi, ngày tận thế chưa kết thúc. Tôi không biết qua bao lâu thì nhân viên cứu hộ đến. Tôi cũng không chắc họ có thể vào được không. Tòa nhà này hình như không còn người sống. Tôi như xác chết. Chẳng lẽ mình đã sống sót qua cái lạnh cực độ, vượt qua mưa đá, tránh được lốc xoáy, mà lại vì hết thức ăn nên phải chết như này sao? Tôi không cam lòng, cố gắng dùng chút sức lực cuối cùng. Tôi cầm dao cắt trái cây, cắt từng mảnh vải rèm, buộc chặt mọi thứ lại với nhau. Dùng dải vải màu đỏ buộc vào gậy dài đưa ra ngoài. Gió đã nhỏ đi nhiều rồi, nhưng tôi không còn sức lực nữa. Trong lúc đang hôn mê, tôi nghe thấy tiếng bước chân ở bên cạnh. Mau mang lên xe đi, thật không thể tin được. Một cô gái yếu đuối lại có thể sống sót ở đây một mình trong 1 tháng. Cho một ít glucose trước, tôi biết tôi sẽ không chết. Tổ quốc đã đến cứu tôi được đưa vào bệnh viện để điều trị.
Trong khi đó, mạng đã được khôi phục. Trong nhóm vẫn còn 36 người. Tuy nhiên, một nửa số đồng nghiệp sẽ không bao giờ có thể trả lời nữa. Tôi sống sót rồi. Sau này càng phải sống tốt hơn, cho chính mình và cũng là cho họ, cho Tổ quốc. Thảm họa này đã cướp đi sinh mạng của quá nhiều người. Chúng ta phải thật kiên cường. Sống sót. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau khi thời tiết nắng nóng kéo dài 1 tháng, thì trời mưa phùn. Mọi người đều vui mừng. Không ai ngờ rằng cơn mưa này sẽ kéo dài cả năm. Cuối cùng cũng mưa. Lạnh quá, thời tiết như này hợp lý mà. Hưởng thụ đi, đám đông tránh mưa ở cổng siêu thị vui vẻ. Một số thậm chí còn lao đầu vào mưa. Tận hưởng sự mát mẻ hiếm có. Tôi mang theo một túi đồ ăn vặt từ siêu thị đi ra, nhìn bên ngoài trời mưa càng to. Nhớ mày, tôi không thích mưa. Nhiệt độ cao nhiều ngày như vậy, tôi cũng sắp chót cháy rồi. Trời mưa thật đẹp. Chỉ là tôi sợ nước mưa. 3 năm trước, tôi bị ngã xe xuống hồ vào một đêm mưa, bị nước nhấn chìm, suýt chết. Nếu không phải cửa sổ bị vỡ, tôi đã không thể sống sót. Sau đó, tôi bị ám ảnh bởi nước. Cho dù là nhìn thấy mưa cũng phát ớn. Tôi lấy điện thoại ra xem dự báo thời tiết. Từ hôm nay, nhiệt độ sẽ giảm dần. Nhiệt độ cao 40 độ không còn nữa, thay vào đó là nhiệt độ thoải mái khoảng 30 độ. Thật là tốt. Nhưng cùng với đó là mưa liên tục. Mưa liên tục trong tuần tới. Đôi khi là buổi sáng, đôi khi là buổi tối, chủ yếu là mưa nhỏ. Tôi thở dài. Trở lại siêu thị chuẩn bị tích trữ hàng. Trước đây khi nhiệt độ cao, tôi không tích trữ nhiều hàng. Nhưng bây giờ mưa liên tục. Tôi không muốn ra ngoài. Vì vậy, tôi chuẩn bị tích trữ đủ thức ăn để có thể đảm bảo tôi không phải ra ngoài 1 tuần. 10 hộp bít tết, 12 cân cánh gà đông lạnh, 3 túi bánh bao, 4 túi bánh bao. Đây đều là những thứ tôi thích ăn. Ngoài ra, tôi còn mua một túi lớn cà chua và khoai lang. Và một thùng cháo bát bảo và một thùng mì gói. Cho dù thế nào đi nữa, nhưng thứ này cũng có thể ăn được 1 tuần rồi. Tiết kiệm thì 1 tháng cũng được. Mua xong đồ dùng, tôi bắt taxi về nhà. Tôi sống ở khu phố nhỏ. Căn hộ không lớn, 90 m² ở trên tầng 3. Sau khi vật tư được chuyển về nhà, mưa dường như lớn hơn, va vào cửa sổ. Giống như có thể đập vỡ cửa sổ bất cứ lúc nào. Bên ngoài toàn một màu xám xịt. Những người ăn mừng vì mưa lúc nãy chắc là đều về nhà tránh mưa rồi. Tôi lấy điện thoại ra và gọi cho bố mẹ tôi. Họ ở trên núi. Ảnh hưởng của mưa lớn đối với họ cũng không nhỏ. Bố mẹ chú ý an toàn nhé. Mưa này mạnh quá. Càng rơi càng nặng hạt. Bố tôi nói với tôi qua điện thoại. Họ đã không thấy mưa nhiều như vậy trong nhiều năm rồi. Các con bên kia mới phải chú ý an toàn. Bên này chúng ta sẽ ổn thôi. Gần đây con cũng sẽ không ra ngoài. Bố mẹ cũng đừng xuống ruộng nữa. Tôi lại nói với bố tôi. Bố tôi liên tục nói được. Bố dặn tôi phải chạy lên cao khi nước dâng. Chạy lên mái nhà cũng được. Bố tôi biết tôi sợ mưa, cho nên chuẩn bị trước. Tôi cười gật đầu nói đã hiểu. Cúp điện thoại đi. Tôi đi tắm nước nóng. Ngủ đi. Tỉnh dậy đã là bình minh rồi. Bên ngoài cửa sổ vẫn là mưa bão. Vô số hạt mưa rơi nặng hạt như đá đập vào cửa sổ. Ngoài trời vẫn là mưa to. Theo lẽ thường, một trận mưa lớn sẽ không kéo dài lâu. Nhiều nhất thậm chí chỉ kéo dài nửa giờ. Dự báo thời tiết cũng cho biết lượng mưa hôm nay. Buổi tối vừa mưa. Tại sao sáng sớm trời lại mưa to tiếp? Tôi kéo rèm cửa ra xem. Phát hiện không nhìn rõ khu phố trước mặt nữa. Quá nhiều sương mù. Quản lý chung cư lúc này đăng thông báo trong nhóm. Kính gửi các chủ sở hữu. Hiện tại, Cục Khí tượng đã đưa ra báo động đỏ về mưa lớn. Xin đừng ra ngoài. Hãy chắc chắn đã đóng cửa ra vào để không gây tổn thất không đáng có. Báo động đỏ được gửi đến thông báo rằng trong vòng 3 giờ mưa sẽ đạt trên 100 mm. Lượng mưa này lớn kỷ lục. Các cơ quan chính phủ đã làm tốt công tác phòng chống mưa lớn, công việc khẩn cấp và cứu hộ. Tất cả các loại công việc ngoài trời đều phải dừng lại. Trong nhóm rất náo nhiệt, nhưng mọi người không hoảng sợ. Một số người thậm chí còn nói đùa rằng hãy đợi thêm vài ngày nữa, mát cho đến ngày hôm sau cũng được. Mưa vẫn còn rơi liên tục, các chủ nhà không vui. Thật là kỳ lạ quá, từ hôm đó đến nay, mưa vẫn to thế này. Tầng 3 nhà để xe đang bị ngập. Xe của ai ở tầng 3? Hôm nay không đi mua đồ ăn được, nếu còn không tạnh mưa, nhà tôi cũng hết thức ăn rồi. Tôi không tham gia thảo luận, chỉ là kiểm tra cửa sổ, đảm bảo khóa xong rồi mới yên tâm. Bởi vì tôi tích trữ rất nhiều hàng hóa, cho nên tạm thời không lo lắng về thức ăn. Tôi không tin mưa sẽ tạnh trong tuần tới, nhưng nó lại thực sự đã ngớt 1 tuần. Tôi thức dậy mỗi sáng và thấy mưa vẫn chưa tạnh. Lượng mưa cũng không hề giảm, vẫn là mức báo động đỏ cao nhất. Cửa sổ của tôi đã bị hở. Trong khe hở có rất nhiều nước mưa, điều này phải khiến tôi hoảng sợ. Bố mẹ tôi gọi điện nhiều lần để hỏi han tôi. Tôi chỉ có thể nói là không sao, mọi thứ đều ổn. Thực ra tôi cảm thấy rất tệ. 7 ngày, dù ngày hay đêm, mưa không ngừng. Thành phố của chúng tôi đã lên hot sốt rồi, nhưng các thành phố khác cũng vậy.
Bởi vì nơi bị mưa không chỉ riêng thành phố của chúng tôi, các nơi khác cũng bắt đầu mưa liên tục. Không bình thường, xem tin nhắn nhóm. Các chủ sở hữu đang giúp đỡ lẫn nhau. Nhà ai có khoai tây có thể đổi mì gói. Nhà ai có thịt lợn có thể đổi rau. Tôi có rất nhiều đồ ăn. Dù sao mấy ngày nay tôi ăn rất ít, cũng không nấu ăn nhiều, có rất nhiều thịt trong tủ lạnh. Kiên trì thêm một tuần nữa cũng không có vấn đề gì. Nhưng nếu trời mưa thêm một tuần nữa, thành phố chúng ta có thể sẽ bị phong tỏa. Tôi lại đến bên cửa sổ xem xét tình hình bên ngoài. Vẫn không thấy rõ. Tôi thậm chí không thể nhìn thấy hồ bơi nhân tạo nữa. Quản lý trong nhóm gửi thông báo một lần nữa, thông báo khẩn cấp, xin chủ nhân của các tòa nhà ở chuyển đồ gia dụng kịp thời. Hiện nay, trong khu đã bị ngập lụt trên diện rộng, nước mưa có thể lan tới tầng 1. Tin nhắn vừa gửi, mọi người đều ngạc nhiên, tầng 1 mà bị ngập thì nhà để xe dưới lòng đất chắc đã trở thành hồ chứa nước rồi. Địa hình khu vực này của chúng tôi mặc dù không cao, nhưng cũng không đến mức bị ngập, không thể nào. Khu phố bị ngập lụt, một tuần trời mưa to, nơi nào cũng có thể bị ngập lụt. Tôi vừa gọi cho bên cứu hỏa, cũng không gọi được. Mọi nơi đều lộn xộn. Nghe nói vùng ngoại ông phía đông biến thành biển rồi. Sợ là sông Dương Tử sắp vỡ đê rồi. Tôi cũng bối rối. Nỗi sợ nước của tôi không ai có thể sánh được. Tôi sợ nước mưa làm ngập tầng 3 của tôi. Vậy thì tôi sẽ trở thành con rùa, trải qua nỗi sợ hãi nước một lần nữa. Sau khi thông báo khẩn cấp của quản lý tôi không thể ổn định. Thức ăn có thể giúp tôi tồn tại thêm được một thời gian. Nhưng tôi thực sự sợ nước ngập tầng 3. Tôi nhớ lại những lời của bố tôi. Nếu bị ngập nước thì chạy lên mái nhà. Có lẽ là cái bóng tâm lý ban đầu quá nặng. Tôi thực sự đã chạy lên mái nhà. Chung cư của chúng tôi có tổng 31 tầng. Tôi đi thang máy lên tầng cao nhất. Nhìn qua 6 căn nhà ở đây. 6 căn nhà bán được 5 căn. Chỉ còn lại ngôi nhà cuối cùng trống rỗng. Nhưng cửa sắt đã được đóng lại rồi. Chưa có giấy phép cải tạo trên cửa. Tôi thử mở. Không mở được. Nên tôi chỉ có thể quay lại tầng 3. Mong mưa ngừng. Tôi đã không ngủ ngon mấy đêm nay. Luôn sống trong mơ hồ. Trong mơ luôn có cảnh tôi bị ngập trong xe. Tôi thức dậy lúc 7 giờ. Không nghe thấy tiếng mưa nữa nhưng bên ngoài vẫn còn xám xịt. Trời không mưa nữa. Tôi mừng quá. Thảm họa đã qua chưa? Tôi trở nên nhẹ nhõm. Nhưng lên mạng xem, tôi thấy cả nước vẫn còn nhiều nơi đang mưa. Một số nơi có lượng mưa thấp. Tôi mở xem tin tức quốc tế. Tin tôi đập mạnh hơn. Thủ đô Ấn Độ đón mưa lớn chưa từng thấy trong 100 năm qua. Nhiều khu ổ chuột bị nhấn chìm. Tàu điện ngầm ở New York xảy ra tai nạn. Đây là vụ tai nạn chất người tồi tệ nhất trong 30 năm qua. Những tin tức này mang đậm mùi vị của ngày tận thế. Tôi cau mày nhìn bầu trời bên ngoài. Ngoại trừ một màu trắng xóa ra không thấy gì cả. Mưa thật sự ngừng rồi sao? Hay chỉ là đổi gió tí? Buổi tối khu phố của chúng tôi khôi phục lại trật tự vốn có. Siêu thị trong khu vực đã mở cửa trở lại. Mưa không rơi nữa, chỉ là bầu trời vẫn còn tối đen. Nỗi sợ mưa khiến tôi phải suy nghĩ nhiều hơn. Tôi luôn nghĩ về cơn mưa năm đó. Suy tính một lát liền. Chạy đến siêu thị. Siêu thị nhiều người, nhưng hầu hết là trẻ con. Điều này cho thấy không ai có ý thức tích trữ hàng. Mọi người vẫn muốn đi chợ mua đồ ăn hàng ngày. Họ nghĩ mưa đã tạnh hẳn. Tôi không hề thả lỏng mà bắt đầu dự trữ hàng hóa thực sự. Hàng trăm túi chân gà cánh gà, 50 gói xúc xích dăm bông, 30 thùng bánh quy, 20 túi bánh mì, 2 thùng nước khoáng. Ngoài ra tôi còn mua đèn pin, sạc dự phòng và các thứ khác để phòng ngừa mất điện. Nhân viên bán hàng ở siêu thị đều bị sốc. Tôi cũng không để ý, tất cả mọi thứ đã được chuyển về nhà tôi. Như thế này, tôi ăn uống tiết kiệm thì sẽ cầm cố được 2-3 tháng cũng không thành vấn đề. Nhà tôi còn có một túi gạo lớn, nếu không mất điện cũng có thể cầm cự rất lâu. Sau đó tôi lại đến hiệu thuốc mua đủ loại thuốc. Cho dù tôi bị sốt hay tiêu chảy thì cũng đều có thể trị được. Tất nhiên, như vậy vẫn không thể khiến tôi có đủ cảm giác an toàn. Điều tôi sợ nhất là lũ lụt. Tầng 3 thấp quá. Tôi cũng đã có ý định rồi. Tôi liên hệ riêng với một người trong nhóm chủ sở hữu. Anh ấy mua nhà ở đây, nhưng lại sống ở nơi khác. 2-3 năm mới về một lần. Nhà anh ta ở tầng 311, phòng 3102. Đã ở trong tình trạng cho thuê trong một thời gian dài. Tôi trực tiếp nói với anh ta là tôi tìm được khách hàng rồi. Cho tôi 200 tệ phong bì màu đỏ, tôi sẽ làm rất vui. 3,5 một tháng, thuê từ 3 tháng trở lên. Chìa khóa sẽ để quản lý giao cho tôi. Chúng tôi một tay giao tiền một tay giao nhà. Quản lý cũng rất hiểu lòng người, đưa chìa khóa cho tôi. Tôi bắt đầu chuyển nhà. Hết lần này đến lần khác lên lầu xuống lầu. Chuyển tất cả đồ đạc của tôi đến phòng 3102. Trên đường đi gặp mấy chủ nhà khác, hỏi tôi đang làm gì. Tôi nói lấy vật tư đổi tiền cho hàng xóm trên lầu. Họ không hỏi nữa. Cuối cùng cũng chuyển xong lúc 9 giờ tối. Tôi gần như mệt mỏi rã rời, nhưng tôi vẫn cố gắng kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ, đảm bảo khóa hoàn toàn rồi. Như thế này, tôi trốn ở 31, ngồi một căn phòng đầy đồ dùng. An toàn. Thở hắt ra, âm thanh mưa rơi liên tục. Nước mưa như viên đá đập mạnh vào cửa sổ. Trái tim tôi run rẩy, nhìn ra ngoài cửa sổ, thấy trời mưa. Giống như xúc tu của quỷ, vươn tới mặt đất. Trời lại mưa, mưa lớn dữ dội hơn. Mặc dù tôi đã làm mọi thứ, nhưng trong lòng vẫn run rẩy không ngừng. Toàn bộ khu phố hỗn loạn, một khắc trước mọi người còn ở dưới lầu đi lại,
giờ chạy đã về vội nhà. vàng. Mọi người như những con kiến giãy giụa trong mưa to. Quản lý đã đưa ra thông báo đầu tiên, bảo mọi người đừng ra ngoài, đóng cửa sổ lại. Các chủ nhân chửi thề trong nhóm, trời lại mưa. Cục khí tượng không phải nói sẽ không mưa nữa sao? Cuối cùng tôi mới lấy được chút thịt. Vừa rồi vội vàng về nhà không biết vứt ở đâu rồi. Nước trong ga đến ra vẫn chưa thoát xong. Lại mưa rồi. Mưa lớn này dù chỉ mưa một ngày thì tầng 1 cũng sẽ bị ngập hết. Không như tôi mong đợi, mưa lớn đến 2 giờ sáng. Ở tầng 1 có tiếng ồn. Tôi có thể nghe thấy từ tầng 31. Tầng 1 chắc chắn bị ngập. Hiện tại trên Oa đã nổ tung rồi, bởi vì hầu hết các thành phố trên cả nước đều đang mưa. Giống như thành phố chúng tôi, mưa tạnh rồi lại mưa, lặp lại nhiều lần. Phát xuất đầu tiên là dự đoán của chuyên gia. Mưa lớn toàn quốc trên diện rộng, khiến trung và hạ lưu sông Dương Tử xảy ra lũ lụt chưa từng thấy trong 100 năm. Ngoài ra, nhiệt độ ở Bắc Thượng Quảng cũng rất cao. Sân bay Phố Đông bị ngập hoàn toàn. Cửa sông Trường Giang ngập lụt. Những nơi như Bảo Sơn và Kim Sơn bị phong tỏa diện rộng, thủ đô cũng không lạc quan. Hệ thống thoát nước hoàn toàn bị loại bỏ, một nửa thành phố chìm trong mưa. Những tin tức này làm tôi sợ hãi. Nghĩa là sao? Nghĩa là mưa to quá mạnh. Nền kinh tế trong nước đang bị đình chỉ. Bên trên đã không thể dành tay để quản lý thành phố chúng ta nữa. Mưa lớn bây giờ chắc chắn không bình thường, không thể giải thích bằng lẽ thường. Đây có thể là một cuộc đại tuyệt chủng. Nếu mưa cứ rơi mãi, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Tôi không thể ngừng suy nghĩ. Nếu trời mưa trong nhiều tháng hoặc thậm chí suốt 1 năm, tôi phải làm sao? Còn bố mẹ tôi thì sao? Tôi nhanh chóng gọi cho bố mẹ. Cũng may là có tín hiệu. Bố tôi lại vội vàng nói. Như này thật không bình thường. Tôi nghĩ chúng ta phải lên núi thôi. Núi Ngũ Nương chúng ta cao hơn 2.000 mét. Sơn Đông cũng có thể trốn. Bố tôi thường sống rất hiện đại. Lần này lại muốn lên núi. Ông ấy thực sự sợ hãi. Có phải làng bị ngập lụt không? Đâu làng bị ngập. Sạt lở đã cuốn trôi nửa ngôi làng. Rất nhiều người đã chết. Bố tôi khóc. Tôi không thể không lo lắng. Sao bố không nói sớm cho con biết? Sợ con lo lắng. Bên kia của con cũng không tốt. Bố xem tin tức rồi. Rất nhiều khu phố như cửa con bị ngập lụt. Mau lên tầng trên đi. Bố tôi luôn nghĩ về tôi. Tôi nói tôi đã sống ở tầng 31 rồi. Bố mẹ mau mang theo đồ ăn thức uống. Lên núi Ngũ Nương trốn đi. Bố tôi đồng ý rồi. Lại đề nghị tốt nhất con cũng nên tìm một cơ hội đến núi Ngũ Nương. Ngọn núi cao nhất thành phố. Dù thế nào cũng không thể bị nhấn chìm được. Sao tôi lại nếu lên núi Ngũ Nương? Trốn trong hang. Ở độ cao 2.000 km, lũ lụt cũng không ngập được. Nhưng tôi không thể đi bây giờ, mọi nơi đều đã ngập lụt. Không có thuyền thì không thể rời đi. Hơn nữa tòa nhà này của tôi ở tầng 31. Cũng cao hàng trăm mét. Nước mưa dâng tới tầng 31 chắc hơi khó. Trừ khi thực sự trong vài tháng tới mưa liên tục. Tôi bảo bố tôi yên tâm, con vẫn đang ổn. Nếu có cơ hội, con cũng sẽ chạy đến núi Ngũ Nương. Cúp điện thoại đi, tinh thần tôi đã mệt mỏi vô cùng. Sự lo lắng và sợ hãi của mọi người khiến tôi càng căng thẳng hơn. Tôi nấu chút gì đó để ăn, lấp đầy bụng rồi chui vào chăn. Đêm này chắc chắn là một đêm không ngủ. Bên ngoài ồn ào quá. Tinh thần tôi không tốt, trong tiếng ồn ào ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau trời vẫn mưa to, nghe như tiếng gầm của trời, cùng với tiếng gió hú ập đến, đâm vào cửa sổ. Tôi ra khỏi phòng khách, ngạc nhiên phát hiện phòng khách đã tích tụ một tầng nước mưa. Một góc trần nhà đang bị rò nước. Khe cửa sổ cũng liên tục có nước mưa thấm vào. Tôi chuyển thức ăn vào phòng ngủ để không bị hỏng. Nhìn tình trạng trong nhóm đã trở nên lộn xộn, sắp chốt đói rồi. Nhà ai có đồ ăn tôi mua giá cao. Gạo nhà tôi bị ướt hết rồi. Căn hộ của tôi bị ngập rồi. Cảm ơn người hàng xóm trên lầu đã đưa gia đình tôi vào. Bối rối và đau buồn tràn ngập trong đám đông, nhưng mọi người vẫn giúp đỡ lẫn nhau. Chờ cứu hộ, tôi nhìn họ giúp đỡ nhau. Trong lòng lại có một nỗi lo. Nếu mưa lớn 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng, mọi người sẽ còn yêu thương nhau chứ? Thiếu lương thực, nhà ngập lụt, bệnh nhân ở khắp mọi nơi, cả tòa nhà sẽ trở thành địa ngục. Tôi thừa nhận suy nghĩ của tôi như vậy là ích kỷ, rất vô đạo đức. Nhưng tôi thực sự sợ, tôi sợ mặt tối của nhân loại sẽ bùng nổ. Thế là tôi lại chạy ra khỏi phòng khách, đảm bảo cửa đã khóa. Sau đó tôi đẩy hết T6 vào tủ giày ra cửa, chặn cửa. Tôi muốn đảm bảo an toàn tuyệt đối. 3 ngày liên tiếp, cho tới lúc mất điện cũng không có ai đến gõ cửa. Mặc dù tầng 31 đã từng có rất nhiều người đến rồi, nhưng tất cả đều vào nhà người khác để trốn. Mưa ngày càng lớn hơn. Đây là thứ mà báo động đỏ không thể mô tả nổi. Quản lý cũng không có động tĩnh gì nữa. Tôi em là phòng đều bị ngập hết rồi. Sau khi tôi ăn trưa, tôi nghe thấy tiếng khóc bên ngoài nhà. Tầng 2, tầng 3 bị ngập hết rồi. Nhà tôi cũng vậy. Thật kinh khủng. Tôi nghĩ tầng 4 cũng sắp bị ngập rồi. Theo mức nước dâng này, các cơ quan chính phủ trong thành phố chắc chắn cũng bị ngập hết rồi. Mẹ tôi đang rất đói. Có thể cho chút đồ không?
Bầu không khí tuyệt vọng đang lan rộng, nó lan nhanh hơn cả mưa. 3 ngày sau, mưa lớn đã hơn nửa tháng rồi. Ngoại trừ ngày tôi ngừng tích trữ hàng, thời gian còn lại đều trốn trong phòng ngủ không dám ra ngoài, cả phòng khách đầy nước. Hệ thống thoát nước hoàn toàn không cứu được nữa. Tôi lấy điện thoại ra nhưng thấy không thể làm mới được. Trái tim tôi trùng xuống, mạng đã hoàn toàn biến mất. Lần mất điện này, tất cả mọi người đều trở thành những kẻ đáng thương đang vật lộn trên đảo hoang. Có một tiếng hú bên ngoài. Bên kia là gì? Sóng thần sao? Lũ lụt đang đến. Chạy đi! Có người thấy vậy liền kêu to gọi mọi người sơ tán. Tôi lập tức nhận ra đó là trận lũ quét ở phía Bắc, gây ra sóng thần trên đất liền. Các tòa nhà cao tầng trong thành phố của chúng tôi sẽ đối mặt với một trận lũ quét kinh hoàng. Lũ lụt đang đến, bắt đầu từ phía Bắc nơi có địa hình cao, tiến dần đến các thành phố ở phía Nam. Tôi không thấy lũ lụt vì đang ở trong nhà, nhưng tôi đã nghe thấy tiếng sóng lớn. Tiếng ầm ầm đó, cùng với âm thanh của các tòa nhà trên đường, dòng chảy xa gần, giống như những con thú cổ đại đang tấn công, làm da đầu tôi tê dại. Xong rồi, sức tàn phá của lũ lụt không kém gì động đất. Tôi chạy về phòng ngủ, đóng cửa lại, sau đó trốn vào góc. Tôi chỉ biết cách tránh động đất, không biết cách tránh lũ lụt. Tôi chỉ có thể cầu nguyện tòa nhà sẽ chịu được. Tiếng rít bên ngoài ngày càng gần hơn. Ngoài ra còn có những tiếng va đập và tiếng hét lộn xộn. Mau lên đi, lũ quá cao, mọi người đừng trốn ở tầng thấp. Chạy lên tầng 20 trở lên, trốn trong nhà cũng chẳng ích gì. Phải lên tầng cao, một số người thông minh chạy lên lầu. Điều này cũng cho thấy lũ lụt quá cao. Tôi thậm chí còn bị ảo giác, đầu óc trắng bệch. Một tiếng nổ lớn vang lên, tôi như bị một cái búa tạ đập vào lưng. Nửa thân thể đều trượt về phía trước một chút, đập đầu vào tường. Vô số tiếng va chạm khiến tôi chóng mặt. Lũ lụt đang đến, bên ngoài không ngừng vang lên tiếng hét. Nhiều chủ hộ bị ảnh hưởng bởi lũ lụt, không biết bị cuốn đi đâu. Họ vẫn quá chậm, có thể là từ tầng dưới đi lên cầu thang, không kịp trốn vào nhà người khác rồi. Trong vô số tiếng hét, tòa nhà rung dữ dội. Tôi nghe thấy tiếng lạch cạch ở trên tường. Rất nhiều tro tường đang rơi xuống, vô số vết nứt như dây lụa kéo dài. Tôi nắm chặt một góc tường, tôi ngửi thấy mùi bùn hôi thối trong cơn hoảng loạn tột cùng. Nước lũ tràn vào tầng 31. Nhà tôi bị ngập trong nước, bốc mùi thối rữa. Tôi nghĩ thầm xong phim rồi, lũ lụt cao quá, trực tiếp dâng đến tầng 31. Vậy thì tôi nhất định sẽ bị nhấn chìm, nhưng ông trời không tàn nhẫn với tôi như vậy. Ngoại trừ một trận sóng nước liên tục cuốn vào, thì không còn gì nữa. Nói cách khác, nước lũ không thể nhấn chìm tầng 31, nhưng nó có thể đã nuốt chừng 20 tầng, rồi đuổi tới tầng 31. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng không chờ tôi yên tâm một lúc, cả tòa nhà này lại rung chuyển. Tôi rõ ràng cảm thấy cơ thể mình trượt về bên phải. Tòa nhà đang nghiêng, không còn nghi ngờ gì nữa. Tôi trốn ở tầng 31. Lũ lụt sớm muộn gì cũng sẽ phá hủy tòa nhà. Tiếng hét vẫn không ngừng vang lên. Tôi nghe thấy tiếng người phụ nữ hàng xóm kêu cứu. Sắp đổ rồi, tôi không dám động đậy. Tôi chỉ có thể thu mình trong góc, nhưng trần phòng ngủ truyền đến tiếng động, giống như bê tông cốt thép đang nứt ra. Trần nhà sắp nứt rồi. Khi sự sống bị đe dọa, cuối cùng tôi cũng có chút dũng khí. Tôi phải ra khỏi đây. Tôi không dám đánh cược, nếu toàn bộ trần nhà rơi xuống, tôi sẽ bị mắc kẹt ở đây mãi mãi, thậm chí có thể chết ngay tại chỗ. Mang theo vali chạy ra ngoài, đến cửa bếp, ngồi dựa vào tường. Trong hộp đựng thức ăn và nước uống đơn giản, và một số loại thuốc. Tiếng nổ từ một con sông khác truyền tới, âm thanh của lũ lụt. Tòa nhà nghiêng thêm vài phần nữa. Tôi không dám nhìn thẳng vào bầu trời như vậy, nó làm tôi khó thở. Tôi chỉ có thể nhìn đi chỗ khác, nhìn bầu trời bên ngoài. Đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Bầu trời dường như thiếu một cái gì đó. Trong ánh sáng ngoài kia, có cơn mưa khiến tôi sợ nhất. Tôi nhìn ra ngoài, tạnh mưa rồi, mây đen vẫn còn. Mưa đã ngừng thật rồi sao? Không thể tin được. Rõ ràng vừa rồi còn đang lũ lụt, vậy mà giờ, mưa ngừng rồi. Mưa tạnh rồi, tiếng hét sung sướng vang lên từ bên cạnh. Sau đó lan ra toàn bộ tòa nhà. Mưa thật sự đã ngừng rồi, ngay cả khi lũ lụt và mưa cũng đã tạnh. Tôi không thể không ngạc nhiên. Tôi cảm thấy như mình sắp chết. Kết quả ông trời đã cho chúng tôi hy vọng. Tôi cố gắng đứng lên, phát hiện tòa nhà mặc dù nghiêng, nhưng gần như đã ổn định rồi. Kể cả lũ lụt cũng dừng rồi. Mọi thứ đã qua, tòa nhà đã ổn định trở lại. Hạnh phúc nhân đôi. Tôi đi đến bên cửa sổ và nhìn bầu trời bên ngoài một lần nữa. Thật sự không còn mưa nữa. Dưới tầng 20 nơi, lũ lụt đi qua, trông cũng dịu dàng hơn nhiều. Không sao đâu, chúng ta vẫn còn sống. Hàng xóm đang hét lên từ ban công, động viên lẫn nhau. Vì tầng 311 là tầng cao nhất. Mỗi phòng có rất nhiều người. Tầng 311 của chúng tôi rất sôi động. Tôi thầm nghĩ, xung quanh còn có rất nhiều người ngay lập tức bị nhiễm bệnh.
Không biết miêu tả thế nào. Con người là động vật sống theo tập thể. Nghe tiếng khóc của hàng xóm, tôi cảm thấy có một chút ấm áp. Mong muốn được sống sót của tôi lại trở nên mạnh mẽ. Tôi phải đến núi Ngũ Nương. Bây giờ chắc chắn không an toàn, bởi vì chuyện ngừng mưa giữa chừng đã xảy ra rồi. Chỉ là ông trời cho nhân loại thời gian nghỉ tiếp sức thôi. Chỉ cần bầu trời vẫn trắng xóa, tôi không tin là mưa đã tạnh hẳn. Tôi phải ra khỏi đây. Núi Ngũ Nương là điểm đến của tôi đã nghĩ kỹ rồi. Chỉ là không thể đi thôi. Bây giờ lũ lụt đang hoành hành, dường như không có cách nào. Nhưng mưa lớn ngừng lại có thể làm cho lũ lụt dịu đi rất nhiều. Chỉ cần có một chiếc thuyền, tôi có thể đi theo dòng lũ, đi về phía đông nam núi Ngũ Nương. Chỉ cần đến núi Ngũ Nương trước khi mưa lớn lại đổ xuống, tôi có thể sống sót. Mong muốn sống sót của tôi mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Tôi cũng hiểu không thể trốn một mình nữa. Trốn chỉ có thể chờ chết mà thôi. Sống bao nhiêu ngày, cuối cùng đều sẽ phải chết. Bây giờ tôi phải dựa vào sức mạnh tập thể. Nhà ai có thuốc hạ sốt? Con tôi bị sốt cao 2 ngày rồi. Bây giờ nghiêm trọng hơn, ngoài ra còn có tiếng khóc. Có người gõ cửa từng nhà. Tầng 31 trở nên ồn ào. Rất nhiều người chạy ra ngoài kiểm tra. Tôi là bác sĩ. Ở nhà tôi có thuốc. Nhưng nhà tôi ở tầng 15. Đã bị ngập rồi. Tôi đã uống mấy ngụm nước đỏ. Cảm thấy đau bụng quá. Tôi có thuốc giảm đau. Họ tụ tập lại với nhau, vẫn muốn giúp đỡ lẫn nhau. Nhưng năng lực có hạn. Dưới lầu cũng có rất nhiều người đi lên. Có rất nhiều người tới xin thức ăn và thuốc men. Có mùi thối giữa bốc lên khắp tòa nhà. Đây có thể là tiền thân của dịch bệnh truyền nhiễm. Lũ lụt mang tới quá nhiều sáu khuẩn. Và có quá nhiều người chết trong tòa nhà của chúng tôi. Dưới tầng 20, liệu đã ngâm bao nhiêu xác chết? Tôi đi đến cửa, lắng nghe tiếng người bên ngoài. Lòng hạ quyết tâm. Trước thảm họa này, sức mạnh của một người thật nhỏ bé. Chờ mưa lại đến, những mặt tối của nhân tính đều sẽ lộ ra. Mọi người đều phải chết. Phải đoàn kết để tự cứu mình. Tôi mở cửa ra. Mọi người nhìn lại đây. Sao lại có người trong phòng này? Tôi không nói gì mà mở hộp thuốc ra. Có rất nhiều loại thuốc thông thường, được bảo quản hoàn hảo. Những thứ này về cơ bản vẫn có thể sử dụng được. Bên cạnh một người đàn ông cao lớn mở miệng. Có thuốc là được rồi. Tôi sẽ cho bọn trẻ uống. Tôi nhìn anh ta. Anh ta cười với tôi là bác sĩ của bệnh viện Nhân dân. Xin chào. Tôi gật đầu. Tôi tên Lý Hân Kỳ. Một ông bác bên cạnh nhét cho tôi một cái bánh mì bẩn thỉu. Cô gái, ăn đi. Thuốc của cô tới quá kịp thời. Tôi thầm suy nghĩ. Những lúc như thế này, ích kỷ cũng được, tuyệt vời cũng được. Tôi chỉ muốn sống. Chúng ta cũng phải sống. Tôi nói, chúng ta phải ra khỏi đây. Chắc chắn sẽ có mưa lớn hơn nữa. Chúng ta không thể ngăn nó lại được. Sắc mặt mọi người thay đổi. Tôi cảm thấy rất nhiều người đã đoán được rồi. Mưa chắc chắn sẽ tiếp tục. Chỉ là không ai muốn nói ra. Trương Trạch Xuyên nói, của thật không thể chặn được. Cô có ý định gì? Đến núi Ngũ Nương ở ngoại ông phía đông nam. Tận dụng thời gian mưa tạnh, lũ lụt nhẹ bớt, chúng ta sẽ có cơ hội đến núi Ngũ Nương. Tôi nói ra suy nghĩ của mình. Mọi người nhìn nhau, đều đồng ý. Đương nhiên cũng có người phản đối. Hơn 20 km và có rất nhiều chướng ngại vật trên đường đi. Mặc dù lũ lụt đã dịu đi một chút, nhưng dù sao cũng không phải là sông. Ngoài ra, nếu giữa chừng có mưa lớn thì sao? Những lo ngại này là chính đáng. Tôi cũng nghĩ vậy. Nhưng nếu không đi, ở lại đây chắc chắn sẽ chết. Tòa nhà đã chịu ảnh hưởng một lần. Chỉ cần là trời mưa to, khi lũ lụt dâng cao thêm lần nữa, tòa nhà sẽ sụp đổ. Ngoài ra, chúng ta không có thức ăn. Ngay cả khi mọi người có thể trốn trong tòa nhà, cuối cùng cũng sẽ chết đói. Không bằng đánh liều một trận, Trương Trạch Xuyên nói đã hiểu. Anh ấy cũng nghĩ như tôi. Mọi người nhìn nhau, tất cả đều có suy nghĩ riêng. Lúc này, có một cặp anh em sinh đôi đứng ra. Chúng tôi biết chèo thuyền. Miễn là có thuyền, chúng tôi có thể cầm lái. Vậy thì vấn đề duy nhất là con thuyền. Ở thượng nguồn có xưởng đóng tàu, có rất nhiều thuyền đánh cá. Lũ lụt đến từ đó, chắc sẽ cuốn chiếc thuyền xuống đây. Chúng ta đi về phía bắc của tòa nhà xem có thể lấy được thuyền không. Một người đàn ông đưa ra ý tưởng. Thực sự có một chiếc thuyền ở đó. Ở tầng 211, tôi cũng đi xem. Con tàu đó là một chiếc thuyền đánh cá. Chiều dài chỉ hơn 10 mét. Đã rách nát rồi, nhưng không chìm, cho thấy không trình vẫn ổn định. Một chiếc thuyền không đủ. Chúng ta đi tìm tiếp đi. Có con thuyền nào bị trôi xuống không? Trương Trạch Xuyên trở thành người lãnh đạo. Mọi người vẫy tay, phụ nữ, trẻ em trốn ở tầng 311. Thanh niên đi xuống với tôi. Chúng ta phải sửa lại con tàu. Sửa đi. Tranh thủ ngày mai sáng sớm sẽ xuất phát. Một đêm khó khăn bắt đầu rồi. Tôi cảm thấy rất bất an, luôn nhìn lên bầu trời, sợ mưa lớn bất ngờ đổ xuống. May mà sau bình minh, mưa vẫn chưa tới. Ngay cả phía đông cũng có chút ánh sáng, là mặt trời.
Mọi người đều khóc vì sung. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tháng 6 đang nóng, thời tiết bỗng chuyển lạnh. Sau trận mưa tầm tã trông có vẻ bình thường đó là bão tuyết liên tục. Ngay tận thế cực lạnh đã đến, nhiệt độ giảm xuống âm 5-10 độ. Thật không may, tôi bị mắc kẹt một mình. Nhưng tin tốt là tôi bị mắc kẹt ở một trạm chuyển phát nhanh. Ta là muộn, tôi bất chấp mưa to vội vã đến trạm chuyển phát nhanh. Nhìn thấy vẫn còn sáng đèn, trái tim tôi thả lỏng. Ngày mai là cuối tuần rồi, tôi không muốn ra ngoài lấy hàng chuyển phát đâu. Trong lúc tôi đang bận rộn sắp xếp đồ chuyển phát nhanh thì thấy một chiếc váy đi biển mà mình đặt. Trong lòng không khỏi có chút lo lắng, thời tiết năm nay thật kỳ lạ. 2 ngày trước vẫn là 38 độ. Hôm nay đã giảm xuống 20 độ. Tôi thầm khóc. Tôi đã lên kế hoạch cho một chuyến đi biển từ rất lâu, sẽ không bị hỏng đâu nhỉ. Trong lúc tôi vẫn còn đang buồn bã, trong trạm chuyển phát nhanh đột nhiên tắt ngúm. Tôi sửng sốt một chút, phản ứng rất nhanh chạy về phía cửa. Ông chủ, ở đây còn có người. Sấm sét bất ngờ vang lên, tiếng sấm hoàn toàn át đi giọng nói của tôi. Lúc đến bên cửa, ông chủ đã đi rồi. Tôi không nói nên lời nhìn cánh cửa đóng kín. Tôi nhận mệnh gửi tin nhắn vào nhóm người dân khu phố gần đó. Cứu với, cả nhà ơi, tôi bị mắc kẹt ở trạm chuyển phát nhanh. Ai có thông tin liên lạc của ông chủ không? Lúc này tôi không biết. Tôi sẽ bị kẹt ở đây 1 tháng. Và việc có thể bị mắc kẹt ở đây lúc này, tôi đã may mắn hơn nhiều người rồi. Trong nhóm đều là cười ha ha. Tôi bị chế giễu. Cuối cùng trong những tin nhắn đó cũng tìm được một thông tin không kịp cảm ơn. Tôi nhanh chóng gọi điện thoại. Sau đó tiếng chuông điện thoại vang lên bên cạnh tai tôi. Tôi cầm điện thoại lên mặt không biểu cảm, nhìn điện thoại đặt ở quầy. Phát ra ánh sáng, điện thoại di động đổ chuông trước mặt tôi. Trong nhóm lại một loạt ha ha. Tôi càng muốn khóc hơn, và không biết có phải do vừa bị mưa làm ướt một chút không. Ở trong trạm chuyển phát nhanh lớn này, tôi đột nhiên cảm thấy hơi lạnh. Tôi rùng mình, bọc quần áo chặt hơn. Tôi gọi điện thoại, nhưng ông chủ không trả lời. Hy vọng vừa mới trỗi dậy của tôi lại không còn nữa. Thời gian trôi qua từng giây. Tôi nghĩ thật sự không có cách nào, cũng chỉ có thể báo cảnh sát thôi. Lúc này trong nhóm xuất hiện một người mới. Xin lỗi cô, mới về đến nhà, giờ mới thấy tin nhắn trên điện thoại di động. Mưa quá to, giờ tôi không ra được. Tôi có một cái giường nhỏ trong phòng nghỉ. Cô xem có thể nghỉ tạm một đêm không? Xin lỗi. Chờ cô ra ngoài, tôi nhất định sẽ bồi thường cho cô. Mưa quá lớn. Mọi người trong nhóm cũng lên kế hoạch. Mưa này giống như thác đổ. 10 phút trước vẫn ổn, giờ thì ào xuống. Chưa bao giờ thấy mưa to thế này. Sẽ không bị ngập chứ? Tôi mở cửa sổ. Mưa như lũ cuốn. Tôi sửng sốt, tia chớp chiếu sáng toàn bộ nhà kho. Vừa rồi vẫn đang xem tin tức nhóm, nên tôi không để ý. Lúc này nhìn về phía cửa sổ nhà kho, tôi mới phát hiện ra cơn mưa này. Nó còn lớn hơn cả lúc tôi mới đến. Cách cánh cửa giấy cũng có thể nghe thấy tiếng gió dữ dội bên ngoài, giết hết lần này đến lần khác. Mưa to như vậy tôi cũng không về được. Bảo ông chủ và cảnh sát đến đây thì cũng không an toàn. Tôi do dự một chút, vẫn gọi trên điện thoại là được rồi. Tôi sẽ nghỉ tạm một đêm. Mưa lớn như vậy của thật không dễ đi ra ngoài. Cảm ơn cô. Công tắc điện ở phía sau kệ. Cô cứ tự nhiên, tiền điện tôi chịu. Tôi giờ khóc giờ cười, tìm được công tắc. Chỉ bật đèn trong phòng nghỉ. Cái này chắc là nơi ông chủ dùng để nghỉ trưa. Máy pha cà phê, máy uống nước chân nhỏ, với ôm điều hòa không khí, mọi thứ đủ cả. Bên cạnh còn có một nhà vệ sinh nhỏ. Cô có thể sử dụng bất cứ thứ gì cô muốn. Đừng khách sáo. Tôi gửi lại với một mặt cười. Cảm ơn ông chủ rồi đun một bình nước nóng. Tôi cầm cái cốc, đắp chăn và mở nhóm WeChat lên. Không ngờ trong nhóm đã lộn xộn thành một mớ. Chị em à, nếu cô sợ ở một mình thì cứ đọc cuốn truyện ma tôi đã mua. Ngay lập tức, mọi người bắt đầu bàn luận. May mắn nha chị gái. Tôi có mua một hộp lúa mì nguyên hạt không đường. Bột ớt tôi đã mua. Cô có thể dùng nó. Mặc dù không hay ho, nhưng bay vào mắt sẽ siêu cay nha. Tôi mua kèn Soner, cho cô mượn thổi một đêm. Sẽ không ai nói cô làm phiền người dân đâu. Cô được lời rồi. Tôi đen mặt nhìn mọi người cười nói. Cái gì đây? Tôi mua áo lông vũ dày dặn. Cho cô mượn đó. Không phải chứ chị em này. Mùa hè cô mua áo lông vũ làm gì? Đai hạ giá á. Biệt thự ở gần biển lạnh. Đừng nói nữa. Cứ thời tiết này, áo lông vũ có lẽ thực sự có thể sử dụng được. Tin nhắn này tôi đã xem. Thật sự cảm thấy nhiệt độ lại giảm xuống một chút. Nhưng chắc là không dùng được đâu. Tôi không biết nữa. Trả lời trong nhóm rằng cảm ơn các anh chị em đã quan tâm. Tôi đặt điện thoại xuống và đắp chăn. Vô tình ngủ thiếp đi. Không biết đã qua bao lâu. Hơi lạnh khiến tôi tỉnh táo ngay lập tức. Tôi mở mắt ra. Tôi vừa mở miệng liền phả ra một làn hơi trắng. Sao có thể lạnh như vậy? Không nghĩ nhiều. Tôi nhanh chóng nhớ lại chiếc áo lông vũ mà người trong nhóm nói.
Theo trí nhớ, tôi vội vàng tìm thấy chuyển phát nhanh đó. Mở ra, thật sự là một chiếc áo lông vũ mềm mại. Tôi thầm cảm ơn. Tôi mặc áo lông vũ lên, mới cảm thấy chân tay cứng đờ ấm hơn một chút. Nhẹ nhàng mở điện thoại ra, bật tin nhắn văn bản lên. Một tin nhắn khẩn cấp hiện ra. Gửi lúc 21:31 ngày mùng 8 tháng 7 năm 2025. Cảnh báo thời tiết màu cam mưa. Trong 2 giờ tới, thành phố Anh sẽ có lượng mưa lớn 40 đến 60 mm. Xin công dân có kế hoạch hợp lý, đi lại cẩn thận. Cơ quan khí tượng quốc gia đưa ra lời nhắc nhở lúc 22:19. Không rõ nguyên nhân gây nên hiện tượng và nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm, xin vui lòng không ra khỏi nhà. Chuẩn bị kỹ càng cho mùa đông, ngón tay tôi trượt xuống từng cái một. Trái tim cũng càng thêm lạnh, chỉ trong vòng 2 tiếng. Thời tiết thay đổi nhanh như vậy. Ngay cả cục khí tượng cũng không thể dự đoán được. Dự báo thời tiết trên điện thoại hiển thị trừ 29 độ. Tôi hơi bất an. Sau này có còn lạnh hơn nữa không? Tôi mở nhóm chat. Có mấy thông báo mới. Chị em ở trạm chuyển phát nhanh thế nào rồi? Bên ngoài có bao tuyết. Tôi không ra được, cô sẽ không bị chớt cóng đâu. Áo lông vũ của tôi có thể dùng được rồi. Dưới âm 50 độ cũng không thành vấn đề. Tôi sờ sờ mặt. Có chút ngại ngùng trả lời chị gái đó. Xin lỗi, lạnh quá nên tôi chưa hỏi cô đã lôi ra dùng rồi. Sau khi ra ngoài, tôi sẽ đền tiền cho cô. Tin nhắn nhảy rất nhanh. Tin của tôi bị chậm 1 giây rồi mới gửi đi. Cô ấy trả lời tôi, cô dùng đi. Không sao đâu, tôi cũng rất vui khi có thể giúp đỡ cô. Ông chủ trạm chuyển phát nhanh cũng rất háo hức trả lời tôi. Cô còn sống, tuyệt vời, tôi bất đắc dĩ mỉm cười. Trừ 29 độ còn chưa đến mức chớt cóng đâu. Nhưng gói hàng ở trạm chuyển phát nhanh cô cứ dùng thoải mái. Tổn thất đều do tôi chịu. Đừng chớt là được. Bảo tuyết ngừng, tôi sẽ lập tức đi cứu cô. 2 thùng nước khoáng, 1 thùng bánh mì, 1 thùng lẩu tự sôi. Để đề phòng, tôi cũng lấy thêm một bộ thiết bị sinh tồn ngoài trời, bao gồm một ba lô to, búa rìu đa chức năng, xảng và đèn pin, một hộp bàn chải đánh răng, một bộ sơ cứu lớn, một tấm pin năng lượng mặt trời. Đừng nói sống 1 tuần, sống 1 tháng cũng không thành vấn đề, tôi tự tin. Tất nhiên, lúc này tôi không cảm thấy mình sẽ bị mắc kẹt. 1 tháng ở đây, nhiều nhất là 1 tuần thôi. Nhưng tôi đã chuyển tất cả đồ tiếp tế vào phòng nghỉ, chuẩn bị chụp ảnh cho mọi người xem, chứng minh mình vẫn ổn thì tôi phát hiện điện thoại đã bị đóng băng đến mức tắt máy rồi. Vừa rồi vẫn còn ổn. Tôi không thấy lạnh. Bây giờ, tôi mới phát hiện ra cái lạnh men từ ngón chân lên đến đỉnh đầu. Hình như lại hạ nhiệt rồi. Nhiệt kế trong nhà ở trên tường hiển thị trừ 39 độ. Đồng hồ không nhanh không chậm nhúc nhích. Vừa đúng 12 giờ. Đột nhiên đèn tắt ngúm. Mất điện rồi, cơn bão có thực sự sẽ kết thúc không? Tôi thực sự có thể sống sót trước khi mọi thứ kết thúc không? Bọc chặt chăn dày. Tôi nhìn đèn sưởi, do dự một chút, cuối cùng cũng không mở lên. Mùi thơm nhẹ trên chăn. Giờ phút này lại khiến tôi vô cùng yên tâm. 1 tuần thôi, chỉ cần kiên trì 1 tuần, chắc chắn sẽ có người đến cứu tôi. Lúc đầu, chiếc áo lông vũ tôi đang mặc giúp tôi có thể tự do hoạt động. Mặc dù lạnh nhưng có thể kiên trì không mở đèn sưởi. Mỗi ngày, điều đầu tiên tôi làm khi mở mắt là nhìn vào nhiệt kế trên tường. Nhưng tình hình không khá hơn chút nào, nhiệt độ mỗi ngày đều thấp hơn. Thời gian qua càng lâu, tôi càng sợ tôi sẽ bị mắc kẹt ở đây mãi mãi. Tôi bắt đầu ghét bản thân khi đó quá lạc quan. Như thường lệ, tôi nghe thấy tiếng động liền mơ hồ mở mắt. Giây phút lao ra bên ngoài chăn bông, tôi lập tức tỉnh táo. Tôi vội vàng dụi người lại. Răng lập cập va vào nhau, lạnh quá, chờ một lúc. Tôi mới lấy hết can đảm để thò đầu ra, nhanh chóng mặc áo lông vũ vào. Khoảnh khắc nhìn thấy nhiệt kế, tôi sững người. Nhiệt kế bị vỡ rồi. Điều này không phải có nghĩa là đã xuống dưới trừ 50 độ sao? Chỉ trong một khoảnh khắc, tôi cảm thấy ngón tay mình đau đớn. Lúc này tôi không dám do dự nữa, nhanh chóng mở máy sưởi. Vì lạnh, bàn tay run rẩy của tôi ẩn rất nhiều lần mới mở được công tắc. Khi lượng pin hiển thị trên di động giảm nhanh chóng, trong phòng cuối cùng cũng có chút ấm áp. Tôi không biết bây giờ nhiệt độ đã giảm xuống bao nhiêu. Tất cả những gì tôi biết là tôi sẽ chớt. Trong thùng bánh mì xé, chỉ còn lại cái cuối cùng. Đây không phải là chuyện có thể giải quyết được trong 1 tuần. Tôi biết rõ. Tôi thật sự không biết khi nào mọi chuyện sẽ kết thúc. Trong ngày tận thế, sự tự dối lòng của tôi cuối cùng đã bị phá vỡ một cách tàn nhẫn. Đã đến lúc phải đối mặt với thực tế. Phòng nghỉ cách nhiệt tốt. Khi nhiệt độ trong phòng tăng lên, tôi đã có thể ra khỏi giường, tắt máy sưởi. Tôi đeo găng tay và mặc áo lông vũ. Hít một hơi thật sâu rồi lao ra ngoài cửa. Cái lạnh thấu xương khiến tôi gần như đóng băng. Nhưng tôi không thể dừng lại. Tôi có mục tiêu rõ ràng, vội va đến giá chuyển phát nhanh, không thèm nhìn mà. Nhanh chóng xé gói hàng chuyển phát nhanh. Đây thực sự là một nơi trú ẩn khẩn cấp an toàn. Trong lòng tôi thầm khóc, mà không dám khóc thật.
sợ nước mắt đóng băng trên mặt sẽ càng lạnh hơn. Gấu bông, búp bê bị tôi ném loạn. Tôi hơi buồn, tiếp tục xé, cố tìm một cái gì đó hữu ích. Là đồ uống, mắt tôi sáng lên, vội vàng tu một ngụm, hơi ấm chảy qua trong cổ họng tôi. Trên mặt nổi lên tầng hơi ấm đã lâu không thấy. Bộ não đông cứng của tôi đã hoạt động trở lại. Tôi quăng vài hộp hàng xuống, tôi vẫn còn rất nhiều thức ăn và quần áo. Mặc dù hầu hết đều là quần áo cộc và mỏng mùa hè, nhưng số lượng nhiều. Trong phòng nghỉ nhỏ, ngoài vật tư, còn có cả chuyển phát nhanh mà cô bé đã từng cười nhạo tôi đem những cuốn truyện ma kia. Bột ớt mang về phòng. Chúng vô dụng, nhưng giống như tiếng cười của mọi người. Xuất hiện ngay trước mặt tôi hiếm khi hào phóng một chút, mở đèn sưởi lên, nấu cho mình một nồi lẩu tự sôi. Tôi kéo rèm và nhìn ra cửa sổ. Gió đã ngừng rồi, khắp nơi đều là màu trắng. Tòa nhà cao tầng phía xa dường như bị chôn vùi bởi tuyết, chẳng lẽ do có tuyết nên? Mấy ngày nay nhiệt độ mới thấp như vậy sao? Tôi không dám đưa ra bất kỳ dự đoán nào. Sợ phải thất vọng lần nữa, nhưng nhiệt độ dường như đang tăng lên. Điện thoại tắt máy đã lâu. Đột nhiên khởi động. Tôi mở cuộc trò chuyện nhóm, nhưng tin nhắn mới nhất. Tất cả đều được gửi vài ngày trước. Tôi không thể kìm nén được sự hoảng loạn. Rất nhiều người gửi xong tin nhắn rồi không còn thấy nữa. Số người sống sót trong nhóm cũng ngày càng ít. Tôi chỉ đóng gói các vật tư cần thiết. Bây giờ tôi đã hết thức ăn rồi. Thay vì ở đây chờ chết, tôi sẽ ra ngoài xem. Có lẽ có thể giành được một chút cơ hội sống. Ngay khi tôi chuẩn bị dùng sức phá cửa trạm chuyển phát nhanh, đột nhiên có một tiếng động lớn. Đầu tiên tôi rất vui mừng. Cuối cùng cũng có người đến cứu tôi sao? Nghe họ nói chuyện, tôi dừng bước. Chúng tôi đã rót rất nhiều người. Sau này cảnh sát có tính sổ với chúng tôi không? Trái tim tôi trùng xuống. Trong thảm họa có rất nhiều người giúp đỡ lẫn nhau. Nhưng cũng có rất nhiều tên cặn bã nhân cơ hội rớt người cướp quả. Không phải ai cũng là người tốt. Đã là tận thế rồi, ai quan tâm anh rớt bao nhiêu người. Những vật tư chúng tôi cướp được, cộng với những thứ trong trạm chuyển phát nhanh này, chắc chắn sẽ giúp chúng tôi sống sót. Đến lúc đó xây dựng nơi trú ẩn ở đây. Chúng tôi chính là hoàng đế. Chúng tôi nói cái gì thì là cái đó. Tôi rụt rè đứng trong phòng nghỉ thở dốc. Mồ hôi trên trán vã ra. Không, họ có 2 người, và tất cả đều muốn tới cướp vật tư. Tôi chỉ có một con đường chết. Sao chuyển phát nhanh ở đây mất hết rồi? Có phải ông chủ chuyển phát nhanh đó đã chuyển đi rồi không? Họ dường như nhìn thấy kệ hàng bị tôi chuyển đi trống rỗng. Sau một loạt những lời nguyền rủa, một trong số họ nói, có vẻ như không có gì ở đây. Đi chỗ khác đi. Trái tim tôi buông lỏng. Chờ họ đi xa rồi tôi sẽ lặng lẽ đi ra ngoài. Họ dường như không muốn. Đi lại trong trạm chuyển phát nhanh một lúc. Tôi bị tiếng bước chân khi gần khi xa tra tấn đến ngừng thở. Đột nhiên tiếng bước chân biến mất. Tôi không hề cảm thấy may mắn. Một cảm giác khủng hoảng mạnh mẽ bất ngờ ập đến. Từ khóe mắt tôi nhìn thấy chỗ bột ớt bị tôi vứt ở góc. Bột ớt đó vô dụng. Những lời đó lúc này rõ ràng hơn bao giờ hết. Xuất hiện trong đầu tôi, nhưng bay vào mắt sẽ rất đau. Gần như ngay khi người đàn ông đó nói to, hắn đẩy cửa ra, ở đây còn có một phòng nhỏ. Có lẽ có gì đó. Tôi nhanh chóng lấy một nắm bột ớt lớn. Tấn công bất ngờ. Người đàn ông hét lên, che mắt và lăn trên mặt đất. Một người đàn ông hỏi khác, ngạc nhiên trước sự việc này. Sau khi thấy rõ tôi chỉ là một cô gái gầy yếu, hắn tức giận, lấy dao ra đâm tôi. Tôi không vội, dùng sảnh đâm qua. Con dao hắn chém tới, tình huống nguy hiểm sẽ bùng nổ tiềm lực. Nhưng cuối cùng tôi không còn nhiều sức lực, bị đè dưới người không thể nhúc nhích. Con dao sắc bén tiến lại gần tôi từng tấc một. Người đàn ông trước đó mò mẫm đứng lên, thử mở mắt. Nếu là 2 người thì tôi hoàn toàn không phải là đối thủ của họ. Chẳng lẽ tôi thật sự phải chết ở đây? Tôi rất không cam lòng. Tôi không dễ gì lấy hết dũng khí định đi ra ngoài. Lấy nhịn đau đợi lúc hắn ta thả lỏng. Tôi nhân cơ hội đá hắn ta một phát. Con dao trong tay hắn đã bay đi rất xa. Người đàn ông còn lại nhịn đau, nhặt dao lên và chém bừa vào tôi. Vào thời điểm quan trọng này, tôi đẩy đầu hói ra và lăn sang một bên. Con dao đó đâm về phía cái đầu sáng bóng của đầu hói. Người đàn ông ra tay cực kỳ mạnh mẽ. Con dao đó bị mắc kẹt trong hộp sọ nhất thời sẽ không rút ra được. Đầu gối tôi thúc mạnh cái xác của đầu hói. Trong khi người đàn ông vẫn đang cố rút dao, tầm nhìn thì không rõ ràng. Tôi nhanh chóng nhặt sảnh tấn công hắn. Sảnh đập vào đầu anh ta. Mắt người đàn ông mở to một lúc. Máu đỏ tươi từ từ chảy xuống. Toàn thân hắn mềm nhũn bên cạnh thi thể hói đầu. Bởi vì quá dùng sức, tay tôi tê dại. Cho đến khi thấy hắn ngất đi, tôi mới dám thở ra. Tôi lấy đồ của 2 người họ. Có những chai nước khoáng lớn và bánh quy nén. Còn có rất nhiều tài sản dính đầy máu. Không biết họ đã rớt bao nhiêu người nữa. Thật là đáng chết. Tôi chỉ lấy thức ăn.
ăn một bữa thật no để bổ sung sức mạnh, rồi mang theo đồ của tôi. Tôi nhìn chằm chằm ra ngoài. Chặng đường phía trước có thể gặp nhiều điều nguy hiểm hơn cả chết đói. Nhưng tôi sẽ không quay lại. Gió tuyết đã ngừng từ lâu rồi, nhưng nhiệt độ vẫn rất thấp. Đi qua tất cả các ngõ, tôi chỉ cảm thấy toàn thân đều bị phủ kín tuyến mịn dày đặc, thấu vào tủy xương, cảm giác như mặt đã cứng ngắc thành một tảng đá. Tôi không dám dừng lại. Trong điều kiện này, một khi dừng lại, tôi sợ mình sẽ không thể đứng dậy được nữa. Kéo đôi chân tê liệt di chuyển từng bước một. Trước mắt tôi mờ mịt, đột nhiên xuất hiện một thi thể cứng ngắc. Tôi chậm chạp quên tránh đi liền, bị ngã xuống đất. Sau khi khó khăn đứng dậy, tôi nhìn lại đằng sau. Xung quanh là những xác chết đông cứng. Tôi không biết qua bao lâu. Đường từ trạm chuyển phát nhanh về chỗ này, tôi chưa bao giờ cảm thấy lâu như vậy. Bánh quy sắp hết rồi, nước cũng sắp hết rồi. Tôi chỉ bước đi theo bản năng. Đột nhiên tôi dẫm lên một khoảng không. Tôi nhìn xung quanh. Dưới chân xuất hiện một con đường sạch sẽ. Không cần lay bước trên tuyết nữa. Chắc chắn phải có ai đó ở đây. Tôi phấn khích đứng dậy. Tìm thấy một người nằm cách đó không xa, sống chết không rõ. Tôi bước nhanh về phía trước, hóa ra là ông chủ của trạm chuyển phát nhanh. Tôi đã kiểm tra hơi thở của anh ấy. Còn thở. Anh ta vẫn còn sống. Tôi đã thấy quá nhiều xác chết trên đường đi. Thật sự không muốn thấy người chết nữa. Tôi cố gắng nâng anh ta lên từng chút một. Khi sức lực sắp hết, thì thấy một đám người mặc đồ màu xanh lá cây chạy về phía tôi. Cuối cùng cũng về đến nhà rồi. Tinh thần căng thẳng kéo dài cuối cùng cũng có thể thư giãn. Trước mắt tôi tối sầm lại. Mở mắt ra lần nữa, tôi nằm trên giường bệnh. Sau khi tôi hồi phục, trong lúc mọi người tích cực tham gia vào công tác tái thiết lập thành phố, tôi gặp lại ông chủ trạm chuyển phát nhanh đó đang làm tình nguyện viên. Người đàn ông cao 1m8, ôm chân tôi khóc lóc. Tôi mới biết hắn sợ tôi trơn ngoắc nghèo ở đâu mất nên mạo hiểm đến để cứu tôi. Kết quả nửa đường tự mình ngất xỉu. Tôi đã cứu anh ta. Tôi không nói nên lời, cứu rất tốt, lần sau đừng cứu nữa.